Xin chào các bạn. Hôm nay công ty công nghệ Sơn Dung sẽ giới thiệu với các bạn máy chuyên cách 45 độ, máy cách chuyên cách 45 độ của Đài Loan nha các bạn. Rồi, bây giờ chú Phong sẽ giúp mình hoạt động nha. Rồi, ok, bật motor lên đi. Đó, ha. Đầu tiên là mình sẽ cắt cái phần đó, để vô cái lưới đầu tiên trước nha các bạn. Rồi, cắt đi. Đưa cây tới ha, đó, đưa cây tới chạm với chữ nè, rồi cắt tiếp nha, đó chữ của mình nữa ha. Cây cây rồi tắt máy. Rồi các bạn thấy là mình cắt được 4 cây rất là nhanh nha các bạn, nhanh hơn mấy cắt hai đầu bình thường nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ ghép vô cho các bạn xem nha, được chưa? Ok, kiểm tra thử nha, rất là sát nha các bạn. Ok, rồi bây giờ mình sẽ giới thiệu sơ vô cái máy cắt này cho các bạn ha. Đây là nút bật nguồn nè, này tắt ha. Rồi dưới đây là mình có cái chỉnh tốc độ của máy cắt nè, mình xoay ha, xoay qua bên trái là nhanh, cắt nhanh ha, cái lưới cắt xuống nhanh đó, xoay qua bên phải là cắt xuống chậm ha. Rồi ở đây mình có cái chỉnh gì đây, cái này là cái nút này là mình chỉnh cho cái kẹp ở trên đó, kẹp trên là cái này nha các bạn, nè kẹp ở trên nè, đó kẹp trên thì mình xoay qua bên trái thì nó kẹp nhanh, xoay bên phải thì chậm chậm. Còn cái này là chỉnh cái phun nước nha các bạn, chỉnh phun nước, phun nhiều cái phun ít á, chỉnh phun nước ở đây. Rồi bây giờ anh Phong sẽ mở cái nắp bảo vệ lên giùm mình đi ha, mở lên đó, mở lên nè, mở rồi, mở lên đó, để cho các bạn xem ở bên trong ha. Đó là hai cái lưỡi nó xuống đồng thời nha các bạn, rồi đặt thử xuống cho các bạn xem được không. Đó đó, nó xuống nha. Rồi ok, rồi
Rồi đóng lại đi, đóng lại cái nắp lại. Rồi khi mà cắt á, thì nhớ khóa cái này lại nha, khóa này lại rồi khóa cái con chỗ này lại luôn, khóa chỗ này luôn để cho cái nắp chụp nó không có rung rinh, thì cái kẹp của mình nó chắc, nó không có rung rinh, nó không sụp xịt, là không có lệch mạch cây nhôm nha các bạn. Nhớ cái đó nha. Rồi cái máy này có một cái ưu điểm là như thế này, là mình cắt cái đoạn ngắn á, mấy cái máy hai đầu lớn á, thì mình cắt đoạn ngắn không được, cái này mình cắt đoạn ngắn nhất là có thể được 300 nha các bạn, nhớ là 300 nè. Rồi đoạn dài nhất thử coi được có được bao nhiêu. Nè, ở đây mình cắt được khoảng 2,8 m ha. Thì cái này là chuyên cắt 45 độ, mà cái cây 45 độ của mình đó thường thường là cây cánh hoặc là cái cây khung bao thì nó cũng cỡ này là cắt là ok hết rồi nha các bạn. Đó. Rồi mình sẽ đây. Ở đây là cái thùng để nước giải nhiệt nha các bạn. Ở đây mình để ở ngoài nha, còn khi mà máy mới các bạn về đó, đổi trong thùng này nha, đổi trong thùng này, rồi mình bỏ cái dây hút đầu hút vô ha. Rồi anh Phong chỉ cho mình chỉnh cái tốc độ kẹp ở đây, của cái kẹp ở ngoài nè. Đó, cái này là mình chỉnh tốc độ của cái kẹp ngoài nè, rồi đạp thử đi. Đó, để đang nhanh không, chỉnh nó chậm lại. Chỉnh nó chậm lại. Rồi, chỉnh cho nó chậm lại nha. Đó, chậm lại rồi, thấy chưa? Ok. Rồi thước là mình có thước hai bên nha, hai bên đều 2,8 m. Rồi mở cái tủ điện ra cài, tủ điện ở đây nha. Đây là có hai cái đồng hồ nha các bạn, một cái đồng hồ tổng là chỉnh cho áp lực cách với còn qua đây là mình một cái đồng hồ nhỏ để mình chỉnh cái áp lực kẹp nha các bạn. Các bạn muốn chỉnh cái đồng hồ á, thì nhớ là nhấc lên nha, nhấc lên như này đó, rồi xong xoay ha, qua trái qua phải ha, rồi khóa lại nha, nhớ là nhấc lên nha, chứ để gì nhấc lên nha. Rồi ok. Rồi còn cái nữa nó nói với các bạn là cái máy này xuất xứ Đài Loan, cái khung sườn làm rất là chắc nha, khung sườn này các bạn thấy nè, cái này nó dày tới 6 ly lần nha các bạn. Dày tới 6 ly lần ha. Đó, khung sườn máy này rất là vững chắc. Rồi đây là máy cắt của Đài Loan ha. Các bạn có nhu cầu về máy cắt nhôm của Đài Loan này, liên hệ công ty của mình nha. Công ty mình công ty công nghệ Sơn Dung, mình có văn phòng ở thành phố Hồ Chí Minh, văn phòng ở Hà Nội, theo cái số điện thoại này nha các bạn. Rồi cảm ơn các bạn đã xem video của mình.